Con thấy chưa, ngoại nói có sai đâu nè. Chà, mưa lớn quá. Thôi con chạy ra sau bếp lấy cái xô ra hứng nước đi con. Mà khoan đã, nhớ lấy cái dù mà mẹ con gửi về cho ngoại đó mà che nghe chưa. Dạ. Lẹ đi con. Ngoại, để con múa dù cho ngoại xem nha.